bạn đi. Xin chào các bạn nha. Hôm nay bạn Min sẽ giới thiệu với các bạn về bộ ảnh thẻ học có các con vật, các loài hoa và các loại quả nhé. Bạn Min ơi, bây giờ bạn học về các con vật trước nhá. Thế bây giờ bạn Min cầm cái này, xong bạn Min nói đây là, bạn Min cầm cái đấy lên nhá. Xong mẹ hỏi là đấy là con gì? Bạn Min giơ lên xem. Đúng rồi, bạn Min để qua đây. Rồi, đây là bức hình thứ hai. Bạn Min xem, xong bạn Min giơ lên là con gì? Đúng rồi, bạn Min giỏi quá. Rồi, bây đến là cái này là gì nhỉ? Con đấy là con gì? Giỏi quá, đúng rồi. Đến lượt con này là con gì? Bạn Min giơ lên thế nào? Con bươm bướm. Đúng rồi. Tiếp con này là con gì? Đúng rồi. Bạn Min xem tiếp con này là con gì? Con gì đấy nhỉ? Đúng rồi, giỏi quá. Bạn Min tiếp theo là con gì? Bạn Min để rất là ngay ngắn luôn các bạn nhỏ nhé. Rồi, tiếp theo là con gì vậy? Đúng rồi, bạn Min giơ đây cho các bạn nhỏ thế nào? Đúng rồi, đây gọi là con cá mực. Rồi. Tiếp theo bạn Min xem là con gì đây? Đâu, bạn Min giơ cho các bạn nhỏ thế nào? Đúng rồi, con voi các bạn nhỏ ơi. Tiếp theo là con gì đây? Con thằn lằn. Đúng rồi, giỏi quá. Tiếp theo là con gì bạn Min ơi? Đấy, bạn còn biết để cái nhỏ bên này. Là con gì nhỉ? Đâu, các bạn giơ con lợn lên xem nào. Ôi, bạn Min đúng rồi, giỏi quá. Rồi, tiếp theo là con gì kia bạn Min? Ôi, giỏi quá. Rồi, tiếp theo là con gì bạn Min ơi? Bạn Min đưa con gà heo cho các bạn xem nào. Phải con gà heo không? Wow, bạn Min giỏi thật. Đúng rồi, bạn để bên kia. Tiếp theo là con gì kia? Bạn tiếp theo cái thẻ học tiếp theo nào. Đúng rồi, bạn giỏi quá. Tiếp theo là con gì kia? Ôi, đúng rồi. Con này gọi là con gì nhỉ? Bạn Min giữ ảnh. Đúng rồi, nhưng con này gọi là con cá chuối. Đúng rồi. Tiếp theo bạn xem con này là con gì đây? Con này là hơi khó các bạn nhỏ ơi. Con này gọi là con cà cuống. Đúng rồi, bạn Min hôm nay học thêm một con mới nữa là con cà cuống nhá. Bạn Min giơ cho các bạn nhỏ xem nào. Đây các bạn ơi, đây chính là con cà cuống nhá. Rồi, bạn Min để vào đây đi. Tiếp theo là con gì kia? Con này cũng hơi khó luôn. Bạn Min trả lời xem con này là con gì? Con bạn đang cầm ở tay kìa. Đấy là con gì nhỉ? Con gì nhỉ? Đâu, bạn Min nhìn lại con đấy là con gì? Bạn Min nhìn lại xem là con gì? Con nhìn lại đi, con nhìn lại xem là con gì? Con nhìn xem đấy là con gì? À, con này là con cánh cam. Con này cũng hơi khó nhá các bạn nhỏ ơi. Đúng rồi, bạn Min học thêm được một con vật nữa là con cánh cam nhá. Đây. Con này là con gì nhỉ? Con dự. Đúng rồi, con bọ cạp. Giỏi quá. Nào, tiếp đến bạn Min xem chứ là con gì đây? Con gì đấy nhỉ? Con gì đây? Con khỉ, con sư tử đúng rồi. Ủa, mẹ còn nhầm là con khỉ, đây là con sư tử, bạn Min nói đúng rồi. Đâu, bạn giơ xem nào cho các bạn nhỏ xem nào. Đâu, con giơ xem nào. Con sư tử, đúng rồi, bạn Min giỏi quá. Sư tử bạn Min còn để riêng nhá. Bạn Min còn biết phân biệt là
Cái này bạn để bên này, còn cái này là bạn để bên này. Rồi tiếp theo là con gì đây bạn Min? Ôi con cá chép. Đúng rồi, nhưng đây nó là thuộc dạng cá vàng nha con nhá. Rồi tiếp theo là con gì kia bạn Min? Con đấy gọi là con gì nhỉ? Ôi giỏi quá, con dế. Đúng rồi. Tiếp theo là con gì đây bạn Min ơi? Đây con này. Con này là con sò. Đâu bạn Min giơ xem là con phải con sò không? Ồ đúng rồi, bạn Min nói còn nhầm là con ốc, bởi vì con này nó hơi giống con ốc các bạn ơi. Rồi tiếp theo là con gì đây? Con gì mà bạn Min hay nhìn thấy hàng ngày đây nhỉ? Wow. Ui đúng rồi, con nhện. Wow, con nhện to quá các bạn ơi. Rồi tiếp theo là con gì đây? À con này bạn Min vừa nói rồi. Con này là con bọ cạp. Wow, con bọ cạp này bạn Min giơ cho các bạn nhỏ xem đi. Ui, con bọ cạp kìa. Con này có cái nọc độc đấy nhá các bạn nhỏ nhá. Tiếp theo là con gì đây? Con gì đây bạn Min? Đây bạn để con bọ cạp bên này. Rồi, con này là con gì? Tiếp theo là con gì? Con giơ lên cho các bạn xem nào. Đúng rồi, bạn Min giỏi quá. Để bên này bạn Min. Bạn để lần lượt luôn nha. Tiếp đến là con gì vậy? Đúng rồi, con cua. Wow, con này cũng hơi khó này. Nhưng bạn Min biết được con này là rất giỏi. Con gì đây? Ui dồi, con mối. Bạn Min giỏi quá. Con mối luôn. Con này khi trời mưa là nó hay bay, nó chui từ dưới đất lên bay ở trên trời đấy, đúng không bạn Min? À tiếp theo là con gì đây nhỉ? Ui đúng rồi, con chuồn chuồn. Bạn Min giơ này cho các bạn xem con chuồn chuồn thế nào. Đúng rồi. Tiếp theo là con gì đây? Con gì mà bạn Min hay ăn nhỉ? Đúng rồi, con tôm. Bạn Min giỏi quá các bạn ơi. Wow, con gì đây nhỉ? Con gì mà mẹ bạn Min hay bắt trước khi đi ngủ nhỉ? Đúng rồi, con muỗi. Hàng ngày trước khi đi ngủ mà có muỗi thì các bạn nhỏ phải bắt con muỗi này đi nhá. Wow, con này gọi là con gì nhỉ? Đúng rồi, con này gọi là con tôm. Tiếp theo là con... Ui đúng rồi, bạn Min còn biết con này là con cá mập bạn ơi. Các bạn ơi, con cá mập này sống ở ngoài đại dương nha. Nó ăn thịt động vật và cả thịt người đấy nha. Chính vì thế mà được gọi là loài cá của đại dương nha. Wow, hôm nay bạn Min đã học xong tất cả về các con vật rồi. Bạn Min ơi, buổi sau mình sẽ học về các loài hoa và các loại quả nhé. Hôm nay bạn Min học đến đây thôi. Bạn Min chào các bạn đi nào. Các bạn nhớ đăng ký kênh cho Min Min nhé.